Thứ Hòa Thanh có nốt son thăng. Chúng ta vẫn sử dụng ngón tay tương tự như gam la thứ tự nhiên, tuy nhiên chúng ta sẽ gõ bỏng phím son thăng. Và cô sẽ chơi gam la thứ Hòa Thanh như sau. Gam la thứ Hòa Thanh đối với tay trái như sau.